Chào các bạn và anh em thợ máy. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho các bạn cái vấn đề về máy chiếc xe OEA 100 trước màn hình đây các bạn nhé. Thì đây là chiếc OEA 100 hồi sáng tôi có clip ngắn giới thiệu cho anh em rồi. Đó là chiếc xe này mới làm đầu bò ở đâu đó một thời gian rất chi là ngắn thôi. Nhưng mà đến hôm nay được có vài hôm thì đến hôm nay là không đời được và không đạp được nữa các bạn nhé. Tôi kiểm tra dầu nhớt thì dầu nhớt vẫn còn đủ. Kiểm tra bên này để xem cái hệ thống xích đề nó có bị mắc, bị văng không thì cũng không vấn đề gì các bạn nhé. Qua quá trình kiểm tra thì chúng tôi kết luận là cái khu vực đầu bò và hơi này là phải tháo ra để xử lý các bạn nhé. Chẩn đoán một là cong nấm, hai là bị mắc xích cam hoặc là bánh tì, bánh trung gian bị vỡ, nó mắc, nó kẹt các bạn nhé. Phải tháo hết phần hơi và đầu bò ra để xử lý. Còn cái phần máy thì không phải động đến các bạn nhá, bởi vì là trong máy vẫn còn dầu nhớt vẫn đủ. Thì cái vấn đề về biên là không phải các bạn nhá. Mời các bạn chú ý theo dõi. Tôi sẽ tháo chiếc xe này ra và xem bị làm sao, cách xử lý như nào các bạn nhá. Để xử lý được thì chúng tôi sẽ phải tháo hết tất cả các hai phần này ra các bạn nhá. Nha các bạn nhá. Tháo từng chi tiết một thì mới tháo được cái đầu bò và hơi của con xe này ra các bạn nhá. Đây là do thợ trước lắp ráp không biết là làm như thế nào, vẫn chưa hết bệnh, vẫn chưa đúng chỗ. Bây giờ tôi sẽ tháo ra, tôi sẽ xử lý lại cái phần hơi và đầu bò chiếc xe này các bạn nhá. Chúng ta tháo đầu bò ra, chúng ta tháo trình tự từng bước một. Đây nha các bạn nhá, cái dấu vết là chiếc xe này mới tháo đầu bò ra để xử lý nhưng không được đây này. Các bạn nhìn thấy chưa? Buji xe này rất chi là đen nhé các bạn nhé. Cái khả năng và đen và có muội, khả năng cái xe này bị ăn dầu rất chi là lớn các bạn nhé. Lát nữa tôi sẽ tháo hết ra, tôi sẽ kiểm tra tiếp. Đây là tôi tháo cái nắp súp áp này ra trước để sau hạ đầu bò xuống để đỡ phải tháo cho vất anh em nhé. Cái này chỉ cần nới ra thôi chứ không cần phải tháo hết ra, lát nữa tháo sau. Rồi, tạm dừng đi. Bạn nào đang xem video chưa vào trường hợp này, các bạn chú ý xem kỹ video các bạn nhé. Cái đĩa cam này chắc chắn sẽ không vấn đề gì các bạn nhé. Tiếp theo tôi sẽ tháo đầu bò ra các bạn nhé. Tháo đầu bò ra. Quay tới nhé. Những cái này rất chi là chúng ta tháo ra những khu vực về liên quan đến máy rất chi là quan trọng nhé. Các bạn tháo ra phải để ý để sau khi xử lý xong rồi lắp vào các bạn nhé. Đến đây cái máy không qua được. Đây nhé các bạn nhá. Cái gioăng này tháo ra nó bị rách. Cái việc tháo ra nắp vào bị rách gioăng không thể tránh khỏi được các bạn nhá. Cái nào rách thì các bạn thay cái mới.
quay tiếp tục nào. Đây nha các bạn nhá. Các bạn tháo từng chi tiết một, sau đó các bạn kiểm tra. Đây cái gioăng này thì đây nha các bạn nha, cái gioăng này là mới tháo vừa rồi đây này, được vài hôm thôi. Bôi bằng cái keo đen. Tôi thì tôi không dùng keo đen các bạn nhé, tôi dùng keo Thái cơ, tôi không dùng keo đen này, keo đen này rẻ hơn. Đây là cái dấu vết mới tháo nha anh em nhá. Tiếp theo là cái phần hơi các bạn nhé. Tháo đầu ra xong rồi còn cái hơi, còn cái hơi tôi sẽ tháo lốt, tháo luôn nha anh em nhé. Nha các bạn nhé, tôi sẽ tháo luôn cả hơi ra để kiểm tra luôn, xem cái bất tật ra sao nha. Nếu không làm sao thì để nguyên còn. Ôi cái này bỏ rồi. Không bỏ hay không. Đây nha anh em, đây là cái phần hơi nhá. Phần hơi đây, xoay đây. Nhìn rõ không? Quay đây nhìn rõ không? Có. Đây các bạn để ý là cái phần hơi này là bị xước. Đây là cái lòng này bị xước rồi các bạn nhá. Quay nhìn rõ không? Cái lòng này là bị xước rồi, xe này là có chạy cạn dầu cạn nhớt. Đây là dầu nhớt mới đổ vào thôi. Chạy cạn dầu cạn nhớt đâm ra bó. Mời các bạn chú ý, tôi sẽ tháo cái quả piston ra. Đây nha, quả piston đây. Nào bắt đầu quay kỹ đây này. Đây nha anh em nhá. Anh em nhìn cái quả piston này. Đây là chạy cạn dầu cạn nhớt, nó bị xước lòng. Dưới này không sao, trên này xước, nhìn thấy chưa? Đây là bị xước lòng các bạn nhá, chạy cạn dầu cạn nhớt xước lòng. Xe này bị bó nhưng mà đổ dầu và vẫn chạy cố này. Đấy. Đấy đã. Đó là cái phần đầu bò này các bạn nhá. Nay tôi chia sẻ cho các bạn cái bệnh của chiếc xe này mới làm xong. Đang đi chạy bó cứng không đạp được các bạn nha. Đang đi là nó bó lại luôn. Là đạp đè cũng không được nữa rồi. Đây các bạn nhìn này. Đây là cái đầu bò nhé. Cái đầu bò này các bạn nhìn kỹ này, cái đầu bò này bị kênh, nhìn các bạn nhìn kỹ ở đây nó bị kênh này. Cái này là đi hết dầu, nó bó dầu không lên được trên đầu bò, không bơm bôi trơn được nên cam còi cong luôn cả hai lấm này rồi các bạn nhé. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa, kênh hẳn lên này. Đấy. Để đi chạy cạn nhớt. Bây giờ tôi sẽ tháo ra cái đầu bò này ra các bạn nhé. Còn cái phần hơi này thì các bạn để ý cái phần hơi này. Phần hơi này là phải mang đi doa lòng lên cốt và thay luôn cái piston mới các bạn nhé. Doa lòng lên cốt, thay quả xi măng mới. Đây là phần hơi các bạn nhé. Đây là bệnh của chiếc xe này một thứ này. Tiếp theo đến cái phần đầu bò. Nào tạm dừng một tí đã. Trước khi tháo cái phần phụ kiện bên trong cái đầu bò này ra các bạn, để cho cái trục cam nó về cái hướng xoay tự nhiên như thế này các bạn nhé. Đây, trục cam về cái hướng xoay tự nhiên này, cử động tự nhiên như này thì các bạn tháo cái cò ra nó mới dễ được. Nào bây giờ bắt đầu quay để tháo nào. Trước khi tháo ra các bạn kiểm tra hai cái chân vịt này luôn. Các bạn lấy tay các bạn miết như này xem là cái độ mịn của hai chân này còn ok không. Nếu mà có gợn là các bạn phải đi mài các bạn nhá. Đấy. Cái súp áp này ra các bạn nhá. Đây là hai cái súp áp tôi tháo ra để kiểm tra đây.
cái lò xo này thì không bao giờ nó việc gì các bạn nhé. Hai cái lò xo này thì kể cả xe hết cạn dầu cạn nhớt nó cũng chả bao giờ hỏng được. Đây các bạn quay đây nào, các bạn để ý này, đây cái súp áp này nhá, các bạn nhìn thấy cong chưa, cong kênh này. Đấy, một đây là bệnh của cái đầu bò các bạn nhá. Đây là súp áp hút, còn súp áp xả gọi là cái lấm xả đi, hai cái lấm này hỏng hết rồi các bạn nhá. Xe chạy cạn dầu cạn nhớt là cong lấm, là hỏng cái khu vực bên trong đầu bò này, đó là lấm. Và cái trục cam này phải đi thay hết bi các bạn nhá, dơ hết rồi, hỏng. Đôi súp áp này hỏng luôn, đôi phốt bên trong này cũng hỏng luôn rồi, giữ lại mỗi cái vỏ thôi các bạn nhá. Đấy là bệnh của cái chiếc xe này, là bị cong nấm không đạp được. Mà trong khi đó xe mới tháo đầu bò, làm đầu bò được có vài hôm thôi các bạn nhá. Đấy là bệnh của chiếc xe này hôm nay. Là hơi, đây là hơi, là đi cạn dầu cạn nhớt bó. Tiếp theo nữa là cái đầu bò, do đi cạn dầu cho nên dầu nó không bơm lên đầu bò, không nuôi được cam cói, lại hỏng hết, là phải đi làm lại hơi đầu bò, thay hết bi trong này và thay đôi súp áp các bạn nhá. Như vậy vừa rồi tôi đã chia sẻ cái vấn đề bệnh tật trên chiếc xe OEA 100 trước màn hình các bạn nhá. Phương pháp xử lý cái bệnh của nó là như vậy các bạn nhá. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau.